Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh bò rất là ngon, đó là bánh bò thốt nốt Tân Châu. Trong video Diễm chia sẻ hai cách làm bằng gạo mình tự xay và bột gạo luôn, và cách làm nước cốt dừa để chan lên bánh bò làm sao cho thiệt là ngon. Bánh bò khi ăn thì có độ dai mềm và nước cốt dừa thiệt là béo thơm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò thốt nốt Tân Châu này với Diễm nha. Đầu tiên thì Diễm chia sẻ cách làm bằng gạo mình xay thành bột trước. Gạo thì mình chọn gạo nấu cơm cho khô xốp, mình cần 200g nha. Thì gạo nấu cơm khô xốp bên Diễm dễ nhất là Diễm mua gạo basmati, tức là gạo hạt dài của Ấn Độ nè. Ở Việt Nam thì Diễm lại không rành, vì vậy mình mua gạo mình hỏi người bán là cái gạo nào mà nấu cơm nó nở thiệt là xốp và nó khô thì mình làm bánh bò nó mới ngon nha. Tại vì gạo dẻo thì bánh bò nó sẽ bị nhão và nó không dai được. 200g gạo này bây giờ mình mang đi vo cho sạch nha. Mình xả nước mình vo từ 1 cho tới 2 lần. Sau khi vo gạo sạch rồi thì bây giờ mình cho nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh, vào và mình ngâm gạo này trong vòng 8 tiếng. Thường thì trưa Diễm sẽ ngâm và tối Diễm lấy ra Diễm xay. Đây là gạo mà Diễm đã ngâm được 8 tiếng rồi. Mình nên lấy gạo lên để mình kiểm tra, thì gạo mà mình ngâm đạt nó sẽ nở trắng như vậy. Và mình bóp thử một hạt gạo thì nó mềm, nó rất là dễ nát. Như vậy thì khi mình xay gạo mới dễ nhuyễn được. Chứ nếu mà hạt gạo mà còn cứng thì mình xay rất là khó nhuyễn. Mình mang gạo mình đổ ra cái rây cho nó ráo nước nha. Và để cho nhanh tiện lợi ở nhà thì mình dùng máy sinh tố để mình xay. Mình cho hết 200 gạo đã ngâm vào trong cối sinh tố luôn. Và mình cho nước mát nha, lưu ý là mình cho nước mát chứ không có cho nước nóng, tại lúc mình xay gạo nó rất là dễ bị nóng đó. Thì lượng nước tùy cái cối xay của mình, thường là 500 cho tới 800ml. Nếu mà cái cối yếu thì mình không có nên cho nhiều nước, tại vì nếu mà nhiều thì mình xay rất là khó nhuyễn. Cái máy này của Diễm cũng mạnh đó, nhưng mà Diễm cũng phải xay 2 lần, mỗi lần 1 phút thì Diễm mới thấy nó nhuyễn mịn được. Tức là Diễm xay 1 phút, xong cái Diễm nghỉ chút, xong Diễm xay thêm 1 phút nữa. Gạo xay đạt là khi mà mình đổ ra mình thấy nè, nó nhuyễn, nó mịn như sữa luôn. Và Diễm lấy thêm khoảng 100ml nước Diễm cho vào trong cái cối để mình tráng. Tại vì trong đây cũng còn ít bột gạo đó. Rồi bây giờ mình đậy bột kín lại nha, và mình để ở nhiệt độ phòng cho bột nghỉ từ 8 tới 12 tiếng. Như Diễm nói đó, trưa Diễm sẽ ngâm gạo rồi tối Diễm xay. Xay xong sáng hôm sau thì Diễm sẽ đi làm bánh. Đây là bột gạo mà Diễm đã để được 12 tiếng rồi nè. Thì mình thấy ở đây phần bột nó đã lắng bên dưới, còn phần nước trong ở bên trên. Thì cái nước trong này bây giờ mình hớt bỏ đi ha. Vì vậy lúc mà mình xay gạo đó mình không cần chính xác lượng nước là bao nhiêu. Quan trọng là bây giờ mình hớt sạch cái phần nước trong này đi, thì mình được cái phần bột gạo đã ngâm mềm. Diễm sẽ cân lại nha. Thì Diễm cân lại Diễm thu được là 450g cái hỗn hợp bột gạo này. Mình lưu ý là nó dao động từ 450g cho tới 460g thôi nha. Nếu mà mình cân ít hơn thì mình thêm nước vào làm sao cho đủ 450g, tại có thể mình chắc nước được kỹ hơn đó. Còn nếu mà mình cân lại được cái lượng bột gạo nhiều hơn thì mình phải giảm cái lượng nước cốt dừa tí xíu mình cho vào. Để cho bánh nó có độ dai thì Diễm có thêm ở đây là 35g bột tàn mì. Bột tàn mì thì Diễm dùng hiệu này nha. Nếu mà không có bột tàn mì mình có thể thay bằng bột năng. Nhưng mà nếu mà mình làm theo công thức mà mình dùng bột gạo xay sẵn thì mình dùng bột tàn mì, Diễm thấy cái bánh nó sẽ mềm được lâu hơn. Mình có thêm ở đây là 5g bột năng nha. Bột năng thì Diễm dùng hiệu của Thái Lan thôi. Thì như Diễm nói đó, nếu mà không có bột tàn mì thì mình có thể dùng 40g bột năng thay vì 5g. Cho bột năng vào chung với lại bột tàn mì và hỗn hợp bột gạo luôn. Về men nở thì mình cần 3g và mình dùng men nở không cần kích hoạt, và men cho những công thức có đường nhiều. Còn nếu mà mình không có men nở ngọt này thì mình dùng men lạc, mình dùng 4g ha. Men này là men không cần kích hoạt, vì vậy Diễm cho trực tiếp vào trong bột luôn.
Mình có thêm 15 gram đường cát nha, dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. Rồi bây giờ mình khuấy cái hỗn hợp này cho thật là đều, cho men nó tan hoàn toàn luôn. Thì thời gian khoảng 5 phút ha. Còn nếu mà mình có nhiều thời gian hơn thì mình có thể khuấy cái bột này 15 cho tới 20 phút, giúp cho bột nó dai hơn. Đồng thời lúc mà mình khuấy như vậy nó cũng tạo cái nhiệt đó, khi mà mình ủ cái bột nó nhanh nở hơn. Đó, cứ khuấy đều thôi, khuấy theo một chiều hoặc khuấy ngược lại cũng được. Hoặc là mình làm nhiều mình cho vào trong máy mình khuấy cũng được luôn. Sau khi bột mình đã khuấy đều rồi thì bây giờ mình mang bột đi ủ nha. Thì thời gian ủ bột từ 2 cho tới 3 tiếng cũng tùy cái nhiệt độ. Diễm thì Diễm cho vào trong lò nướng nè, và Diễm bật nhiệt độ là 30 độ C. Hai lửa trên dưới không có bật quạt và bật xuyên suốt luôn ha. Thì Diễm ủ trong vòng 2 tiếng. Trong thời gian này thì mình đi nấu nước đường. Diễm dùng đường thốt nốt hiệu này ha. Nếu mà mình có đường thốt nốt dạng sệt thì lại càng ngon hơn. Đường này nó hơi cứng đó, vì vậy Diễm cắt nhỏ ra như vậy để khi mà mình nấu nó dễ tan hơn. Công thức này thì mình cần 160 gram đường thốt nốt nha. Và nước cốt dừa Diễm thấy mình nên dùng coconut cream để cái bánh nó được béo hơn. Cái lon nước cốt dừa mình nên lắc đều ha. Rồi sau đó mình đong ra đây là 200 ml. Còn 200 ml còn lại đó, tí xíu nữa mình sẽ làm cái nước cốt dừa để mình chan lên trên bánh. Bắt cái nồi cốt dừa và đường thốt nốt này lên bếp nè. Diễm để lửa trung bình và Diễm khuấy cho đường nó tan là được. Mình đừng có nấu sôi nha. Nước cốt dừa ấm thì đường thốt nốt nó sẽ tan. Khi mình thấy đường thốt nốt nó tan hoàn toàn rồi thì mình nhắc khỏi bếp. Rồi mình để ở đây nha, cho cái nước đường này nó nguội bớt rồi mình mới cho vào trong cái bột mình đã ủ. Đây là bột mà Diễm đã ủ được 2 tiếng thì mình thấy nó đã nổi bọt lên như vậy. Và Diễm thấy mình làm bằng gạo tự xay thì bột nó nở không có nhiều. Nhưng mà cái hỗn hợp bột khi mà mình khuấy lên mình sẽ thấy nó rất là dẻo, nó sệt. Tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái bột gạo cho mình xem để mình so sánh. Nở như vậy mới đạt nha. Rồi mình lấy cái nước đường cốt dừa đó, lưu ý là nó ấm tay hoặc nó nguội chứ không có được nóng ha. Nếu mà nóng quá thì dễ làm chết men đó. Cho hết vào, mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó thiệt là đều. Đó, nó đều như vậy. Thì mình mới đậy bột lại và mình để bột nghỉ thêm 1 tiếng là mình có thể mang mình đi hấp bánh được. Thì Diễm cũng cho cái thau bột này vào trong lò nướng đó và Diễm bật lên nhiệt độ là 30 độ C. Nếu mà lò nướng nhà mình không bật được 30 độ C thì mình cứ bật đèn thôi, không cần bật lò, mình ủ cũng được. Trong thời gian này thì mình đi làm cái nước cốt dừa để mình chan lên bánh. 200 ml nước cốt dừa còn lại đó, Diễm cho hết vào trong cái nồi. Rồi mình có thêm 10 gram đường thốt nốt. 1/5 muỗng cà phê muối thì mình cân được gần 1 gram. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi cốt dừa này lên bếp ha, mình để lửa lớn nè. Mình khuấy đều. Mình đợi cho cái nồi cốt dừa này nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa nhỏ nha. Và mình giữ làm sao cho nó sôi nhẹ như vậy. Thỉnh thoảng mình tới mình đảo lên nha, tránh cho cái nước cốt dừa nó bị cháy bên dưới. Và mình nấu ở lửa nhỏ này trong thời gian là 10 phút. Sau 10 phút thì nước cốt dừa nó sẽ sệt lại như vậy. Cái nước cốt dừa này nó sệt, vì vậy nó béo và nó rất là thơm. Mình không có cho bột ha. Khi mà mình để nguội thì cái nước cốt dừa này nó sệt hơn lại tí xíu nữa. Mình cho lên bánh nó thấm vào bánh rất là ngon. Đây là bột mà Diễm đã để nghỉ được 1 tiếng rồi. Thì mình xem, mình nên lưu ý là lúc mà bột nó nở đạt mình thấy những cái bọt khí nhỏ nó nổi lên như vậy mới được nha. Mình khuấy bột thêm một lần nữa là mình có thể mang mình đi hấp bánh. Và nếu mà mình thích cái bánh nó xốp, nó nhẹ đó thì mình có thể cho thêm vào 1/2 muỗng cà phê bột nổi. Mình khuấy cho thiệt là đều và mình mang đi hấp ha. Diễm thì Diễm không có cho. Mình lưu ý là nếu mà mình cho bột nổi thì nó sẽ làm giảm cái rễ tre. Nhưng mà cái bánh nó sẽ nhẹ xốp hơn. Cái này thì tùy mình chọn nha. Mình cho bột qua đây như vậy để những cái bọt khí nó dở thì khi mà mình hấp cái rễ tre nó lên cao. Bây giờ Diễm chia sẻ cách làm bánh mà mình dùng bột gạo xay sẵn nha. Thì Diễm dùng hiệu bột gạo của Thái Lan, cái này là bột gạo thường thôi. Nếu mà mình có bột gạo lọc
hoặc là ở Việt Nam có bột gạo lọc sa đéc á, thì mình làm sẽ lại càng ngon hơn. Mình cần là 200g ha. Rồi mình lấy 250ml nước á, mình cho vào. Thì như mình thấy đó, cái tổng cộng cái hỗn hợp bột này nó cũng là 450g, như là hồi nãy mà mình dùng gạo mình xay thành bột vậy đó. Đó, mình khuấy ra cho đều. Nếu mà mình có nhiều thời gian hơn á, thì Diễm thấy mình cho thiệt là nhiều nước vô đi, rồi mình khuấy đều, mình để bột nghỉ qua đêm. Sau đó mình cũng chắc nước như là cái cách mà mình xay gạo vậy đó, thì Diễm thấy cái bánh bò nó sẽ dai, nó ngon hơn. Còn nếu mà mình muốn ăn liền thì mình làm như vậy cũng được, mình ăn liền vẫn ngon, nhưng mà mình để sang ngày thì cái bánh nó sẽ hơi cứng hơn tí xíu. Mình dùng bột gạo xay sẵn á, thường nó có mùi, vì vậy cái cách mà mình cho nước vào rồi mình tẻ nước cũng làm giảm đi cái mùi bột nữa. Khuấy đều xong rồi, bây giờ mình cũng cho vào đây 35g bột tàn mì. Tiếp theo là 5g bột năng. Men nở thì Diễm cũng cho là 3g. Và mình cũng cho vào đây 15g đường cát ha. Rồi mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó hòa đều với nhau, cho men và đường nó tan hoàn toàn. Thời gian thì khoảng 5 phút. Rồi sau đó mình cũng đậy kín, mình mang bột mình ủ ở nhiệt độ là 30 độ C trong vòng 2 tiếng. Còn nếu mà mình không có cái nhiệt độ chính xác là 30 độ C thì mình phải kiểm tra bột nha. Thời gian nó không chính xác là 2 tiếng được, có thể nhanh hơn hoặc là có thể lâu hơn. Đó, bột này là Diễm đã ủ được 2 tiếng nè. Như mình thấy, bột này Diễm thấy mình ủ nó sẽ nở cao hơn là mình dùng gạo mình xay thành bột. Nhưng mà cái bột khi mà mình trộn lên nó mình thấy nó không có dẻo, nó không có sệt bằng. Nó loãng hơn tí xíu. Rồi mình cũng nấu 160g đường thốt nốt và 200ml nước cốt dừa. Mình đợi cho nó nguội hoặc là nó ấm tay ha, mình cho vào trong bột. Khuấy đều, rồi mình tiếp tục mình mang bột này, mình ủ, mình để cho bột nó nghỉ 1 tiếng là mình có thể mang mình đi hấp bánh được. Nếu theo cách làm đúng của bánh bò thốt nốt Tân Châu này á, thì mình dùng men cơm rượu đó, mình cho vào cơm, sau đó mình đậy kín và mình ủ cơm khoảng 3 tới 4 ngày cho cơm nó lên men, rồi mình cho vào trong bột. Nếu mà mình muốn làm theo cách ủ cơm á, thì mình ghi lại lời nhắn, Diễm sẽ chia sẻ công thức. Bột Diễm đã để nghỉ được 1 tiếng thì mình thấy bọt khí lên rất là nhiều. Mình cũng khuấy đều ha, rồi mình cũng lọc qua rây. Lọc qua rây xong là mình có thể mang mình đi hấp liền ha. Bây giờ Diễm đi giới thiệu khuôn để hấp bánh bò. Nếu đúng thì mình dùng khuôn tròn có đường kính là 18cm, nhưng mà Diễm không có. Vì vậy Diễm dùng cái khuôn này, khuôn oval nhỏ này là khuôn MD03 nha. Đối với một công thức bột thì mình cần 12 khuôn, hoặc là mình dùng khuôn nào tùy thích, nhưng mà lưu ý mình nên dùng khuôn nhôm để bánh dễ có rễ tre hơn. Khuôn nhôm thì mình thoa đều dầu ha, ở đế khuôn và thành khuôn luôn. Và mình bắt cái xửng nước lên cho nó sôi á, khi nước sôi thì mình cho khuôn vào mình làm nóng. Và Diễm thấy là thật ra mình cũng không cần làm nóng khuôn luôn, tại vì Diễm cũng đã thử rồi, bánh vẫn có rễ tre bình thường. Chỉ có mình làm nóng khuôn thì khi mà mình lấy bánh ra Diễm thấy nó dễ dàng hơn thôi. Mình giữ lửa trung bình và mình làm nóng khuôn trong 3 phút nha. Khi mà khuôn nóng đủ rồi thì mình cho bột, và lưu ý là trước khi mà cho bột vào trong khuôn á, thì mình khuấy bột lên cho đều ha. Để làm những cái bọt khí nó dở thì cái bánh nó có nhiều cái rễ tre hơn. Và mình đổ bột á, chỉ 1/3 hoặc là 1/4 khuôn thôi. Mình không có đổ nhiều bột, tại đổ nhiều bột thì bánh nó nở cao, nó dễ bị xốp á, nó ít cái rễ tre. Và mình để khuôn làm sao cho hơi nước á, có thể tỏa đều nha, như vậy thì bánh nó mới chín đều được. Mình có thể hấp bằng xửng nhôm hoặc là xửng tre như Diễm. Hấp bằng xửng tre thì Diễm thấy nó tiện hơn, mình không cần phải xả nước. Mình hấp bánh ở lửa trung bình trong thời gian từ 15 cho tới 17 phút nha. Nếu mà mình hấp bằng xửng nhôm á, thì sau 10 phút mình nên mở cái nắp ra, mình xả hơi nước rồi mình hấp tiếp, tránh cho nước nó nhiễu vào trong bánh đó. Bánh này Diễm hấp được 17 phút nè. Mình lấy bánh ra rồi mình cho khuôn, mình đổ tiếp những cái bánh còn lại. Nếu mà mình dùng công thức bằng gạo tự xay thì mình thấy ở đây bánh nó có nhiều cái lỗ khí. Vì vậy khi mà mình cho cái nước cốt dừa lên á, nó hút đều hơn. Lượng nước cốt dừa thì Diễm thấy mình cho khoảng 1 muỗng canh ha. Trải đều như vậy, tí xíu nó sẽ thấm vào trong bánh. Để bánh ở đây, cho bánh nguội hoàn toàn rồi mình lấy ra khỏi khuôn.
Còn đây là bánh mà Diễm dùng bột gạo. Đó, cái này thì Diễm cũng hấp 17 phút. Thì mình thấy ha, cái bánh nó không có nhiều cái lũ khí ở trên. Vì vậy khi mà mình cho nước cốt dừa đó, Diễm thấy nó không có hút nhiều như là cái bánh mà mình làm bằng bột gạo mình tự xay. Bánh khi mà mình để nguội rồi á, thì nó co lại tí xíu, mình lấy ra khỏi khuôn rất là dễ dàng. Mình chỉ cần dùng dao đó mình khựi nhẹ rồi mình đẩy bánh lên là được. Đây là bánh mà Diễm tự xay gạo thành bột nè. Mình thấy nó rất là mềm và nước cốt dừa nó hút đều. Trong khi đây là bánh mà Diễm dùng bột gạo thì mình thấy nước cốt dừa còn ở bên trên rất là nhiều. Diễm có thử dùng khuôn tròn để Diễm hấp luôn nè, thì vẫn ngon ha. Để Diễm cắt đôi cho mình xem thử cái rễ tre bên trong. Bánh mà mình dùng cái bột gạo đó thì cái nước cốt dừa nó chưa có thấm hết, vì vậy mình cầm giống như nó chưa có được khô ráo. Đó, rễ tre cũng rất là đẹp ha. Và nếu mà mình ăn trong ngày á, thì Diễm thấy bánh làm bằng gạo tự xay hay là bột gạo thì cái độ dai mềm nó như nhau. Nhưng mà sang ngày thì nó sẽ khác. Cái bánh mà mình tự xay gạo thành bột á, nó mềm, nó ngon hơn rất là nhiều. Bánh này thì mình cứ bảo quản nhiệt độ phòng nha, được 2 ngày và nên để nơi thoáng mát. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món bánh bò thốt nốt Tân Châu này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.